Xin chào quý vị. Chào mừng quay trở lại kênh Trí Tuệ Phật Học. Đây là series chạm đến bản chất tồn tại. Tập 4. Cảm xúc. Đến rồi đi. Vì sao ta luôn bị cuốn theo? Trong tập trước, chúng ta đã quán chiếu về sắc uẩn thân thể vật lý mà ta thường đồng nhất là chính mình. Ta thấy rằng thân không phải là một thực thể bền vững, mà là sự kết hợp của các yếu tố luôn biến đổi. Khi thấy thân như một tiến trình, sự bám chấp vào thân bắt đầu lung lay. Khi nói đến khổ, đa phần con người nghĩ rằng khổ đến từ hoàn cảnh, từ người khác, từ công việc, từ những gì xảy ra ngoài ý muốn. Nhưng theo Đức Phật, khổ không khởi lên trực tiếp từ hoàn cảnh, mà khởi lên từ cách ta cam và cách ta nhận biết hoàn cảnh ấy. Hai tiến trình giữ vai trò then chốt trong việc này là thọ và tưởng. Thọ là cảm thọ, tức là cảm giác dễ chịu, khó chịu hoặc trung tính phát sinh trong mọi kinh nghiệm. Bất cứ khi nào có tiếp xúc giữa giác quan và đối tượng, cảm thọ lập tức sinh khởi. Khi mắt thấy hình ảnh, tai nghe âm thanh, thân chạm xúc hay ý tiếp xúc với suy nghĩ, thì ngay khoảnh khắc ấy đã có một loại cảm thọ đi kèm. Không có kinh nghiệm nào hoàn toàn trung lập như ta thường tưởng. Đức Phật chỉ ra rằng cảm thọ có 3 loại. Loại thứ nhất là lạc thọ, cảm giác dễ chịu, ưa thích. Loại thứ hai là khổ thọ, cảm giác khó chịu, đau đớn. Loại thứ ba là sa thọ, cảm giác trung tính không rõ là vui hay buồn. Phần lớn thời gian trong ngày, con người sống trong sa thọ mà không hề ý thức điều đó. Chính cảm thọ là nơi mà tham ái và sân hận dễ dàng khởi lên nhất. Khi cảm giác dễ chịu xuất hiện, ta muốn giữ lấy, kéo dài, lặp lại. Khi cảm giác khó chịu xuất hiện, ta muốn loại bỏ, né tránh, chống cự. Ngay cả cảm giác trung tính vì thiếu tỉnh thức cũng dễ dẫn đến thờ ơ, buông lung và vô minh. Như vậy, khổ không đến từ cảm thọ tự thân, mà đến từ phản ứng của ta đối với cảm thọ. Đi cùng với thọ là tướng tiến trình nhận diện và đặt tên cho kinh nghiệm. Tướng giúp ta phân biệt hình ảnh, âm thanh, mùi vị, xúc chạm và các đối tượng tâm. Nhờ tưởng, ta nhận ra đây là âm thanh, kia là khuôn mặt, đây là cảm giác quen thuộc. Nhưng chính tướng cũng là nơi tạo ra vô số hiểu lầm. Tưởng không chỉ ghi nhận sự vật mà còn gán cho chúng ý nghĩa. Ta không chỉ thấy một âm thanh mà thấy lời xúc phạm. Ta không chỉ thấy một nét mặt mà thấy sự coi thường. Những gì ta gọi là thực tại, phần lớn đã đi qua lăng kính của tưởng, qua ký ức, kinh nghiệm và thói quen nhận thức tích lũy từ quá khứ. Đức Phật chỉ ra rằng cùng một đối tượng, nhưng mọi chúng sinh có thể tri nhận hoàn toàn khác nhau. Thứ mà con người gọi là thức ăn, có thể là nơi trú ẩn của loài khác. Thứ mà ta gọi là giá trị, có thể là vô nghĩa đối với người khác. Điều này cho thấy, tưởng không phản ánh một thực tại tuyệt đối, mà phản ánh cách tâm đã được huân tập để nhìn thế giới. Khi thọ và tưởng kết hợp mà không có chánh niệm, chúng tạo ra một chuỗi phản ứng rất nhanh. Một cảm giác sinh khởi, tưởng lập tức đặt tên, rồi từ đó sinh ra thích hay ghét, đồng ý hay phản đối. Trước khi ta kịp nhận ra, tâm đã bị cuốn đi và ta tin rằng mình đang phản ứng với thực tế, trong khi thực chất ta đang phản ứng với phiên bản thực tế do tâm tạo ra. Theo Đức Phật, thấy rõ thọ và tưởng là một bước rất quan trọng trên con đường giải thoát. Khi có chánh niệm, ta bắt đầu thấy rằng cảm thọ chỉ là cảm thọ, không phải là tôi đang vui hay tôi đang khổ. Tưởng chỉ là tướng, không phải là sự thật cuối cùng về sự vật. Khi cái thấy này dần trở nên rõ ràng, sức mạnh chi phối của cảm xúc và nhận thức sai lầm bắt đầu suy yếu. Thọ và tưởng vốn vô thường, chúng sinh khởi rồi biến mất, liên tục thay đổi theo điều kiện. Nhưng vì không thấy rõ điều này, con người đồng nhất mình với cảm xúc và nhận thức, rồi từ đó khổ đau chồng chặt. Hiếu thọ và tưởng không phải để chối bỏ cảm xúc hay trị nhận, mà để không bị chúng điều khiển một cách mù quáng. Tuy nhiên, cảm xúc và nhận thức chưa phải là tầng sâu nhất của sự vận hành nội tâm. Đằng sau phản ứng đối với thọ và tưởng còn có một yếu tố mạnh mẽ hơn, âm thầm hơn, đó là ý chí và động cơ hành động. Chính yếu tố này là nơi nghiệp được tạo tác và nơi vòng luân hồi tiếp tục được duy trì. Trong tập tiếp theo,
Chúng ta sẽ đi sâu vào hành uẩn nơi những ý định, khuynh hướng và động lực ngầm dẫn dắt toàn bộ đời sống con người. Và cũng là nơi Đức Phật chỉ ra trách nhiệm cá nhân sâu sắc nhất trên con đường giải thoát. Xin cảm ơn quý vị đã đồng hành cùng kênh Trí Tuệ Phật Học. Xin chúc quý vị luôn mạnh khỏe, an nhiên giữa đời thường. Hãy nhấn like và subscribe kênh để không bỏ lỡ những nội dung hữu ích tiếp theo nhé.